Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, Di đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm, kiểm tra bất ngờ, mọi người hãy bật đèn lên, nếu không, báo cáo 6 phạm kỷ luật theo đi chơi qua đêm. Tôi vừa định bật đèn, bạn học 503 đột nhiên gửi tin nhắn riêng đừng bật đèn. Hắn đang xác nhận phòng ngủ nào có người, vậy thì giết hắn đi. 503 dùng anh ta bên cạnh đơn, nhưng quản lý của chúng tôi là phụ nữ. Tôi lập tức trả lời tin nhắn hỏi anh ta ý gì. Người đàn ông, bạn không nhìn nhầm, ý tôi không phải là góa phụ, giết người. Tôi cau mày, gửi tin nhắn hỏi làm sao bạn biết, vậy bạn đã báo cảnh sát chưa? Gọi cảnh sát rồi, dù sao cũng đừng bật đèn. Anh ta không nhiều, thái độ giải thích làm tôi thêm nghi ngờ. Nhóm học sinh chúng tôi nghỉ phép còn ở lại trường. Tất cả đều là bởi vì treo môn quá nhiều phải bị đuổi học. Trường học mở cửa để chúng tôi tập luyện thi lại, để chúng tôi không chơi cùng nhau. Ký túc xá mỗi người một phòng. Hôm qua khi mọi người chuyển đến, tự do lựa chọn ký túc xá. Bởi vì sống rải rác, tôi là người lạ với mọi người. Nhưng tôi nhớ có một bạn học rất năng động, sống ở 107. Tôi đã tìm thấy WeChat của anh ta. Bạn đã bật đèn chưa? Tôi nghe nói có người đã giết quản lý. Để chúng tôi bật đèn, để xác nhận phòng ngủ nào có người. 107 trả lời tôi, buồn cười quá, anh chàng 503 xếp cuối bảng trong đợt huấn luyện. Nếu bạn 6 phạm kỷ luật, vậy không phải anh ta thiếu một đối thủ sao? Tôi chợt nhận ra, 503 cũng quá ác độc, giết người hay gì đó thật không hợp lý, quá bất hợp pháp. Tôi vừa định đưa tay ra nhấn công tắc đèn điện, nhưng đột nhiên nghĩ đến một chuyện. Tôi không nói với 107, là 503 nói có kẻ giết người. Sao anh ta biết? Tay đưa ra lại rút lại. Nội dung tuyệt vời như vậy, nhìn rõ hơn với điện thoại mới của tôi. Mọi người đổi mới xong cái cũ đều xử lý như thế nào? Giống như chiếc điện thoại cũ mà tôi từng thay thế. Sổ ghi chép, máy ảnh đều sẽ gọi chuyển đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc Mate 50 Pro của tôi cũng bán được hơn 1.700 chiếc. Nằm ở nhà bán điện thoại di động, đặc biệt lo lắng. Muốn tôi nói thừa dịp gà còn có giá trị, nhanh chóng chuyển đến cửa để tái chế là được rồi. Thông tin của quản lý ký túc xá lại đến ngay lập tức. Sao vẫn chưa mở thế? Các bạn đều muốn bị báo cáo 6 phạm kỷ luật sao? Tôi do dự, những gì 503 nói thực sự quá thái quá. Tại sao lại giết chúng ta? Hắn không có một lời giải thích. Có thể nào anh ta cũng gửi tin nhắn riêng 107 không? Cho nên 107 mới vừa mở miệng liền nói ra hắn. Tôi đang muốn hỏi, 503 lại gửi tin nhắn cho tôi. Hai bạn học ở tầng 1. Tôi đã nhắc rồi, nhưng họ không nghe. Tôi sợ là bị giết rồi. Kẻ giết người chắc đã lên từ tầng 1. Nhanh thế nào? Chắc chắn rồi, anh ấy cũng đã gửi tin nhắn riêng cho 107 rồi. Vậy thì sự nghi ngờ của tôi về 107 sẽ không được thiết lập. Một tin nhắn tiếp theo của 107 khiến tôi phải nghi ngờ anh ta một lần nữa. Anh ta hỏi tôi, đúng rồi, bạn sống ở ký túc xá nào? Không bật đèn cũng không sao, tôi sẽ nói chuyện với quản lý ở tầng 1. Tôi lập tức cảm thấy rùng mình. Tôi tin chắc người phát điện thông tin tuyệt đối không phải là 107, bởi vì anh ta biết tôi sống ở 205. Có đúng như 503 nói không? Anh ta đã bị giết. Để chứng minh điều đó, tôi sẽ tìm máy dự phòng ngay, mở kèn chăm cất và mở video bằng tài khoản của bạn, sau đó đặt trên kệ sách. Hãy để camera nhắm vào ký túc xá. Làm hết đi. Tôi vừa mở cửa ra, một bên nhắn lại 107 tin nhắn. Tôi sống 205, nằm trên giường, vừa rồi lại bị 503 đặt một cái. Thật sự không xuống bật đèn. Bạn nói giúp tôi đi. Sau đó tôi cúi xuống trong bóng tối để đến ký túc xá 211. May mắn thay, ngày hôm qua khi tôi mới chuyển vì chán, nên tôi đã đi qua cả tầng một lần, tìm thấy khóa cửa 211 bị hỏng. Sau khi vào nhà, tôi lấy điện thoại ra xem. Trong video, cửa phòng ngủ 205 đã được mở ra. Tốc độ cũng nhanh quá, nếu tôi đi chậm hơn một chút, vậy thì tôi có thể chết. Nghĩ đến điều ra đầu tê dại, bởi vì không bật đèn. Vì vậy, tôi chỉ có thể nhìn thấy một bóng tối, mà ngoài cửa cũng có 2-3 cái bóng đen, có vẻ như có nhiều hơn một kẻ giết người. Nhưng điều đáng sợ là, cái bóng đen này cầm một con dao trong tay, thân hình anh ta sáng sủa, mục tiêu rõ ràng, đi thẳng đến giường. Lưng tôi lạnh, nếu tôi nằm đó, tôi sợ là đã lạnh rồi. Xem ra những gì 503 nói là thật. Ký túc xá chúng tôi thật sự có kẻ sát nhân. Hơn nữa 107 phòng trừng cũng đã bị giết. Điện thoại của anh ta bị tên sát nhân lấy đi rồi. Lúc này, điều duy nhất tôi có thể tin tưởng là 503. Nhưng hãy nghĩ về nó, người này cũng có vấn đề. Sao anh ta lại biết nhiều như vậy? Tôi không biết tại sao chúng tôi lại bị giết. Không biết hung thủ là ai. Hắn thậm chí còn bắt đầu phòng thủ trước. Còn có thời gian cảnh báo chúng tôi. Tôi gửi tin nhắn cho 503 ngay lập tức. Tại sao bạn biết nhiều như vậy? Ngay sau đó, anh ta trả lời tôi còn biết cách sống sót. Bây giờ kể cả tôi và bạn, chỉ có 6 người còn sống. Chúng ta phải đến với nhau để sống sót. Anh ta không trả lời câu hỏi của tôi, nhưng lại đưa ra một câu hỏi rất có tính xây dựng. Sau đó tôi bị 503 kéo vào một nhóm trò chuyện. Bên trong chỉ có 4 người, ngoại trừ tôi và 503, còn có 308 và 511. Nhưng không phải anh ta nói có 6 người sao? Tôi chưa kịp hỏi, 503 bắt đầu nói chuyện. Trước hết, hãy để tôi nói rõ, chúng ta đều cách màn hình, hoàn toàn không biết đối diện là loại quái quỷ gì. Vì vậy, điều cấm kỵ đầu tiên tối nay là gặp mặt. Và đêm nay, nếu chúng ta muốn sống, trốn như mèo và chuột, dậy đi. Quan trọng nhất là tìm hiểu xem có bao nhiêu kẻ giết người. Tôi lập tức ném video vừa rồi ra ngoài. Có 4 tên giết người, họ đều im lặng xem video rồi. Điều kỳ lạ là vẫn chưa nói chuyện trong nhóm 511. Đột nhiên yêu cầu thêm bạn bè của tôi. Vừa mở miệng là một câu vô cùng chấn động. Người đeo khẩu trang trong video là 503. Tôi sửng sốt, hình ảnh tối quá. Sao anh ta biết? Đang chuẩn bị hỏi lại,
511 ném một ảnh chụp màn hình. Độ sáng của màn hình đã được tăng lên rất nhiều. Bạn có thể nhìn rõ nửa khuôn mặt phía trên mặt nạ. Người đó đúng là 503. Đầu óc tôi rối bời, nhưng tôi cũng đã nói ra những nghi ngờ của mình. Nếu 503 là kẻ giết người, vậy tại sao anh ta lại bảo chúng tôi trốn? Trực tiếp giết sạch chúng ta không phải tốt hơn? Và 511 trả lời, tôi đoán có nhiều hơn một tên giết người. Anh ta là người đứng đầu trong đội của họ. Nói cách khác, nếu ai đó thực sự thoát được, anh ta sẽ tin. 503 gửi tin nhắn trước để cảnh báo chúng tôi, phải không? Giống như chúng ta đang ở đây. 511 lại vội vàng đến chỗ bạn, nhanh xem trong nhóm đi. 503 bắt đầu chơi trò, muốn cho người ta chết. Tôi quay lại nhóm trò chuyện, mới phát hiện ra 503 không ngừng nói rất nhiều lời. Kẻ giết người tối nay thật đáng sợ. Điều này có nghĩa là trì hoãn thời gian cũng vô dụng. Chỉ có hai lựa chọn, thoát khỏi ký túc xá hoặc chống lại. Để đạt được mục tiêu này, chắc chắn có người sẽ chết. Ưu tiên chọn để 404 và 312 không vào nhóm chết. Các bạn có ý kiến gì không? Ngoài ra, nếu không ai trong số các bạn nói chuyện với 404, 312 nếu tốt hơn, tôi sẽ bắt đầu nói về kế hoạch của mình. Tôi giữ tin nhắn riêng với họ, tôi có thể dụ chúng trở thành trẻ con, nhưng tôi cũng cần sự giúp đỡ của các bạn. Tôi mới biết, thì ra đây mới là nguyên nhân hai người kia không vào nhóm. Mà lúc này 511 đưa ra nghi ngờ, bạn đừng vội, bạn nói đi, sao bạn biết trước là có người muốn giết chúng tôi? Mục đích của hắn là gì? Vấn đề này là ba chúng tôi đều muốn tìm hiểu. Đó cũng là lý do lớn nhất khiến tôi và 511 nghi ngờ anh ta. Nhưng không ngờ lời giải thích của anh ta là 511, bởi vì bạn đã nói với tôi, đừng nói là 511. Tôi giật mình, 511 lập tức phủ nhận, bởi vì anh ta vẫn lấy điểm này để nghi ngờ 503. 503 lại giải thích từng cái một. Bạn quên bữa tối rồi, bạn cầm hộp cơm đến ký túc xá của tôi ăn cùng tôi, sau đó bắt đầu nói lung tung với tôi. Bạn hoàn toàn không nhớ sao? 511 tiếp tục phủ nhận. Nói sao? Tôi tự ăn tối ở ký túc xá, và bạn đã nói với tôi, chỉ có bạn hỏi tôi, tại sao khi biết nhiều nội tình như vậy, tôi mới có thể nói ra, cho nên người khác hỏi tôi một câu cũng không để ý, chỉ có bạn hỏi tôi mới trả lời. 503 tiếp tục nói, nếu không bạn giải thích đi, tin nhắn tối nay, đừng bật đèn, anh ta đang xác nhận phòng nào có người, tôi hoàn toàn không gửi cho bạn, làm sao bạn biết có kẻ giết người? Sau đó cả hai cùng lúc gửi ảnh trong nhóm. 503 ném là hình ảnh của bữa ăn, trong ảnh, ngoài hộp cơm của chính anh ta, còn chụp được người bên cạnh là 511, mà 511 ném ra là lịch sử trò chuyện. Đó là lịch sử trò chuyện của anh ấy với 503. Nhưng rõ ràng, 503 đã gửi cho anh ta tin nhắn cảnh báo đó. Cả hai cùng lúc phát ra một chuỗi dấu hỏi. 511 nói bữa tối của tôi tuyệt đối không ăn cùng bạn. Nói tôi cũng tuyệt đối không gửi tin nhắn đó cho bạn. Tôi đã bị mù. Và trong khi hai người này đang bế tắc, 308 gửi tin nhắn riêng cho tôi. Anh ta nói một câu càng làm người ta nghe nhiều hơn. Có thể nào cả hai đều đã chết, điện thoại đều ở trong tay hung thủ. Không phải là tôi không nghĩ đến khả năng này, nhưng điều đó không hợp lý, bởi vì 503 đã đưa ra cảnh báo đáng tin cậy. Chẳng hạn như lúc đầu nói với chúng tôi có kẻ giết người, sau đó còn nhấn mạnh chúng ta đừng bao giờ gặp nhau. Tôi nói với 308 nếu chỉ muốn giết, chúng ta không cần phải phức tạp như vậy. Tôi nghĩ chắc phải có động cơ khác. 308 lại hỏi tôi, vậy giữa họ xảy ra mâu thuẫn như vậy, có nghĩa là một trong số họ đang nói dối, hoặc cả hai đều không thể tin được. Tôi nghĩ chúng ta nên đoàn kết. Tôi suy nghĩ một chút rồi nói, tôi cảm thấy 511 có khả năng cao hơn, bởi vì sau khi ảnh 503 được gửi đi, 511 không phủ nhận rằng người trong ảnh không phải là anh ta. Lịch sử trò chuyện có thể bị làm giả. Trước đây, anh ta đã cho tôi xem kỹ thuật Photoshop của anh ta. Lịch sử trò chuyện anh ta gửi đi, có thể là do anh ta Photoshop ra. 308 lại không nói rõ nữa. Bạn xem nhóm, tôi chuyển về nhóm, tìm thấy 503 nói mấy câu. Anh ta tắc 511 kinh bao gồm, làm thế nào để chống lại? Bạn đã dạy tôi, thậm chí hy sinh người khác. Tôi đã nói với 404 và 312 rồi. Hãy để họ tập trung trên nền tảng, từ đó có thể trèo tường ra khỏi ký túc xá. Và sau đó trong khi kẻ giết người đang theo đuổi họ, tôi sẽ đi ra cửa sau. 511 tôi không quan tâm bạn bị suy giảm nhận thức gì, nhưng kế hoạch này tôi nghĩ là khả thi. Theo hay không theo các bạn xem làm. Nền tảng là mái nhà của phòng ký túc xá, kết nối tầng 2 của ký túc xá của chúng tôi. Thực sự có thể từ hành lang ở ống kính 201 leo qua cửa sổ. Phương pháp này thực sự rất khả thi, mặc dù phải hy sinh hai bạn học vô tội làm trẻ nhỏ. Nhưng ai không vô tội, cho nên tôi là người đầu tiên trả lời trong nhóm. Nhưng không ngờ 503 lại gửi tin nhắn riêng cho tôi ngay lập tức. Đây không phải là kế hoạch thực sự. Da đầu tôi tê dại, lập tức hỏi lại, vậy kế hoạch thật sự là gì? 503 nhanh chóng trả lời nghe là thật, chạy là giả, bởi vì có 4 kẻ giết người. Vậy chắc chắn họ sẽ chia thành hai nhóm. Hai người đi giết mồi nhử, hai người chặn đường ở cửa sau. Và chúng ta sẽ đến sân ga để giết hai trong số những kẻ giết người. Không thể trốn thoát được, trốn cũng chẳng ích gì, chỉ có chống lại chúng ta mới có thể sống sót. Chúng tôi bất ngờ, 3 đánh 2 là tuyệt đối không có vấn đề gì. Trường hợp xấu nhất cuộc tấn công lén lút, bởi vì bây giờ tôi không hiểu cái quái gì với anh chàng 511 vậy. 3 đánh 2 thậm chí 2 đánh 2. Trong nhóm chúng tôi rõ ràng có 4 người. Nếu 511 là yếu tố không ổn định, vậy 308 trực tiếp bị loại trừ rồi. Tôi nhíu mày nhớ lại cẩn thận, lập tức phát hiện ra khi gửi tin nhắn riêng cho tôi. Lúc đầu là muốn lôi kéo tôi hòa nhập với anh ta, mặc dù ý nghĩa không rõ ràng lắm. Nhưng anh ta nói muốn tôi đồng ý với anh ta. Nhưng sau khi nhìn thấy 503 nói chạy trốn qua cửa sau, anh ta đã đổi ý, bởi vì anh ta đã tìm ra cách giết chúng tôi. Không cần phải kéo tôi, đó là ở cửa sau. Tôi thở phào nhẹ nhõm.
Đánh một dòng chữ, 308 là kẻ giết người mà bạn cố ý bỏ vào. Anh ta lại hỏi tôi biết bạn thông minh mà. Bạn biết tôi đang nói về 3 đánh 2 hoặc 2 đánh 2 có nghĩa là gì? Tôi suy nghĩ một lát, nói thế nghĩa là bạn sẽ không nói cho 511 biết kế hoạch thực sự nữa. Nếu anh ta gặp bạn chiều nay và người đã gây ra toàn bộ sự việc, anh ta tự nhiên sẽ biết. Nếu không, rất có thể là kẻ giết người. Anh ta sẽ chặn chúng ta ở cửa sau, bởi vì rõ ràng chúng ta là 3 người chạy ra cửa sau. Nếu phù hợp với nó, họ cũng là an toàn nhất khi gửi 3 người. Bên kia sân ga tự nhiên là 2 với 2, chuẩn bị sẵn sàng. Nhưng tôi không ngờ, trận chiến này thực ra không đơn giản như tưởng tượng đâu. Tôi lặng lẽ tìm kiếm vũ khí trong ký túc xá, phải biết rằng đối phương có dao. Cuối cùng, tôi tháo ống thép bảo vệ trên một chiếc giường nào đó, lấy được vũ khí. Một tay tôi cầm ống thép, một tay cẩn thận đẩy cửa ký túc xá ra. Đi ra ngoài, bên ngoài hành lang không có ai, nhưng tôi có thể nghe thấy tiếng bước chân. Ký túc xá tôi trốn là 211 và nền tảng là bên kia 201, có thể nghe thấy tiếng bước chân, có nghĩa là ai đó đang đến. Sau khi đến 201 tôi còn do dự một lát. Không ngờ cửa phòng đột nhiên bị mở ra, có phải là bạn học của 205 tôi nắm chặt ống thép trong tay, nhẹ nhàng trả lời là có. Tôi sống ở 503, xem ra thật sự chỉ có hai chúng ta. Anh ta bước ra khỏi ký túc xá để tôi thực sự tin tưởng anh ta. Trong tay anh ta cũng có một cái ống thép. Anh ta chỉ vào hành lang tối tăm nói, cửa sổ đó là lối ra vào duy nhất của nền tảng. Bên kia sân ga có 2-3 mét tường, không thể trèo ra được. Vậy là hai người đó đã chết. Tôi hiểu rồi, bất kể là ai, đánh chết. Chúng tôi chậm rãi đi vào bên cửa sổ hành lang, phục kích cả hai bên. Vừa đến nơi thì nghe thấy tiếng hét bên ngoài, có người đang chết, và không lâu sau đó, có tiếng bước chân ngoài cửa sổ, là tiếng bước chân của hai người. Chúng tôi đều biết những gì xảy ra tiếp theo sẽ rất điên rồ khi phần thân trên của kẻ giết người từ ngoài cửa sổ. Khi vào, tôi không hề do dự với 503, tay cầm ống thép đập mạnh xuống, mà đối phương thậm chí không kịp phát ra tiếng hét và thẳng tắp rơi vào. Tôi lặp lại động tác nâng ống thép đập xuống, tiếp tục tấn công phía sau đầu hắn. Tôi có thể cảm nhận được sự sống trong hộp sọ phía sau, và hành động này rõ ràng là dọa một tên sát nhân khác ngoài cửa sổ. Tôi nhìn chằm chằm vào 503, anh ta là người đầu tiên trèo ra ngoài cửa sổ. Tôi cũng theo sát phía sau, đuổi theo cái màu đen trên sân ga. Hung thủ cầm dao chậm rãi lùi lại, và phía sau hắn rõ ràng là có hai xác chết dính máu, là bị chúng tôi giết chết. 404 và 312 có lẽ là bị kích thích bởi xác chết. Tôi và 503 xông lên như điên, không cho hắn cơ hội. Hắn lùi lại trong khi cố gắng giao tiếp với chúng tôi. Đừng làm, ngươi không thể giết. Tôi có thể nói sự thật, nhưng tôi không muốn biết anh ta muốn nói gì. Ống thép của tôi bắn thẳng vào đầu hắn. Hắn nghẹn ngào lùi lại, mắt mở to. Thật khó để chấp nhận một thực tế như vậy. Dù sao hắn cũng là kẻ giết người. Tôi không ngờ chúng ta lại tàn nhẫn hơn hắn. Chết đi, trong khi thì thầm gầm gừ. Tiếp tục dùng ống thép đập bừa bãi vào đầu hắn. Cuối cùng hắn ngã xuống, nhưng sau đó tôi mới phát hiện mình đã mệt mỏi vì bệnh hen suyễn. Nhưng giây tiếp theo, nhìn thấy một cảnh tượng vô cùng kinh khủng. Kẻ sát nhân vừa bị chúng tôi giết, mặt nạ của hắn cũng bị rơi. Dưới ánh trăng nhạt, tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của hắn. Hắn chính là tôi. Toàn thân tôi nổi da gà, chỉ có điều 503 ở bên cạnh. Tôi không dám thể hiện quá rõ ràng, hơn nữa không dám để anh ta biết chuyện này. Nhưng tôi không nghĩ ra tại sao lại xuất hiện một tôi khác. Nhưng ngay lúc này, chỉ cảm thấy sau lưng đột nhiên có một cơn gió nhẹ, rồi tôi cảm thấy lạnh ở đâu đó quanh eo. Quay đầu lại nhìn, hóa ra là một người áo đen khác. Tôi muốn hét lên, nhưng cổ họng lại bị chất lỏng chặn lại, không phát ra âm thanh, cũng ngã xuống, rơi xuống đất. 503 đây mới hét lên một tiếng, nhanh chóng lấy ống thép để phòng thủ. Trong cuộc chiến giữa hai người, anh ta rõ ràng đang ở thế bất lợi, bị người áo đen dùng dao ép liên tục rút lui. Cánh tay của anh ta, vai và thậm chí cả thắt lưng đều có dấu vết bị dao cắt. Nếu tiếp tục như vậy, tôi sợ anh ta cũng sẽ chết. Khi tôi tuyệt vọng muốn nhắm mắt lại, tôi nhìn thấy cách đó không xa lại xuất hiện một bóng người. Mở cửa sổ ra, hành động sạch sẽ, tôi mới nhìn rõ anh ta là bạn học ở số 511. Tôi mở to mắt, cố gắng không để bản thân dễ dàng chết, bởi vì sự xuất hiện của 511 khiến tôi cảm thấy vẫn còn hy vọng. Nếu có thể dẹp bỏ kẻ giết người, vậy thì tôi có thể còn được cứu. Quả nhiên bước vào nền tảng 511 không chút do dự. Làm việc đi, chạy về phía hai người đang đánh nhau. Người đầu tiên muốn nhanh chóng giải quyết 503. Hắn liên tục vung dao về phía trước không đến gần. Cuối cùng, hắn đánh mạnh ống thép trong tay 503 xuống. 503 mỗi khẩu súng sáng rơi xuống đất. Người áo đen thắng lớn, nâng dao lên cho 503 đòn cuối cùng. Nhưng bọ ngựa cầu nguyện bắt ve sầu chim vàng ở phía sau. 511 giơ dao lên đâm thẳng vào người áo đen. Sau khi anh ta rút ra vài giây, trong ánh mắt lạnh lùng của 511 dần dần bình tĩnh lại. Trái tim tôi tràn đầy hy vọng, chỉ còn lại một kẻ giết người, chỉ cần giết hắn là tôi sẽ được cứu. Nhưng thực tế lại một lần nữa lại đùa với tôi, bởi vì tôi tìm thấy con dao trong tay 511, nó giống hệt con dao của người áo đen. Bạn đừng đến đây. 503 thở hổn hển nói một câu như vậy. 511 cầm dao đi qua trả lời là có. Và tôi nhìn chằm chằm vào con dao 511 ở phía xa. Tại sao hắn lại có đường như vậy?
Trong khoảnh khắc đó, tôi nhớ lại tranh chấp giữa 503 và 511 trong nhóm. Tôi còn nghĩ đến vừa rồi tự khen mình, cái mà giết chết, nếu có hai tôi, vậy có thể nào cũng có hai 511 không? Người trong nhóm nói chuyện với chúng tôi 511, không bao giờ ăn với 503. Tôi chưa bao giờ nói với anh ta về vụ giết người sắp xảy ra. Trước mắt cái này 511, anh ta mới tìm thấy 503 vào buổi chiều, nói với anh ta tất cả sự thật và để anh ta điều phối tất cả những người vừa rồi. Nếu đúng như vậy, vậy mục đích của anh ta là gì? Tôi lập tức có linh cảm không tốt. 503 còn lỏng lẻo. Quả nhiên đều là kế hoạch của bạn, không phải ảo giác của tôi. Tin nhắn đó có thể là tôi gửi hàng loạt, không cẩn thận gửi cho bạn rồi. Nhân tiện, tôi cứ tưởng bạn sẽ đi ra cửa sau, rồi chết ở đó. 511 trả lời một cách dễ dàng. Bị giết chết ở đó, tôi đã đi ra cửa sau. Quả nhiên đúng như tôi đoán, 511 trong nhóm thật sự đã chết rồi. 511 là cả đêm đều trốn ở góc bí mật, sắp xếp 503 để thực hiện mọi thứ. Người cuối cùng đi ra và ngồi thu thập sức mạnh, nhưng tôi không còn sức để nhắc nhở 503 nữa. Mắt tôi lại bắt đầu mờ đi, nhưng trong mờ tôi thấy 511 giơ dao lên. Trong ánh mắt của 503, áo vàng đã cho anh ta một đao. Kết thúc rồi, 503 chết lặng, hoàn toàn xong. Tôi vừa định nhắm mắt lại, nhưng không ngờ, trong tầm mắt lại đột nhiên xuất hiện thêm một người. Hắn mặc đồng phục cảnh sát xuất hiện bên cạnh 511. Giết đi, 511 trả lời, tất cả đều bị giết hết. Tôi thắng rồi, bây giờ bạn có thể cho tôi một câu trả lời được không? Sao vội thế? Thời gian vẫn chưa đến, tôi có thể yêu cầu kết thúc sớm phải không? Nếu tất cả mọi người đều đã chết, vậy thì kết thúc đi, có thật không? Bạn có chắc là muốn kết thúc sớm không? Vâng, rất chắc chắn. Cảnh sát chần chờ một lát mới nói tiếp, được. Vậy thì kết thúc sớm đi, tôi tuyên bố bạn thua. 511 một mặt ngạc nhiên hỏi lại, làm sao có thể tất cả mọi người đều chết hết rồi? Dù là vòng trước hay vòng này, chỉ còn lại tôi thôi. Cảnh sát mặt cười lạnh, quay đầu lại nhìn tôi ở xa không nhúc nhích, tạo ra bất kỳ âm thanh nào, dẫn đến 511 thực sự nghĩ rằng tôi đã chết. Nhưng có ích gì, bởi vì tôi nhìn thấy khuôn mặt của anh ta, tức giận cầm dao xông vào tôi lại nhận ra mình đã chết, nhưng mọi thứ vẫn còn xoay chuyển. Chỉ thấy tên cảnh sát đó đưa tay, 511 lập tức biến thành tro tàn. Tôi há mồm, nhưng chỉ trong nháy mắt thôi. Tên cảnh sát đó đang đứng trước mặt tôi, anh ấy cười và nói với tôi rằng bạn đã thắng. Sau một cuộc tấn công, tôi lại xuất hiện dưới mặt trăng, vết thương trên người cũng biến mất không dấu vết. Cả đêm kinh hoàng đó giống như một cơn ác mộng, hoàn toàn rời xa tôi. Nhưng có thật không? Tất nhiên là không rồi, bởi vì tôi nhìn xuống và thấy trên mặt đất có một bộ quần áo màu đen. Ngoài ra còn có khẩu trang màu đen và một con dao quen thuộc. Bên tai đột nhiên vang lên âm thanh quen thuộc. Vòng này sắp bắt đầu rồi, họ sắp về ăn tối rồi. Sẵn sàng chưa? Bạn sẽ giết tất cả mọi người trong thời gian quy định. Để thắng, giành chiến thắng mới có thể đặt câu hỏi và rời khỏi đây. Tôi quay đầu lại, người đứng trước mặt tôi là viên cảnh sát đó. Tôi đột nhiên hiểu 511 miệng lên một vòng. Vòng tiếp theo có nghĩa là gì? Cũng hiểu tại sao lại có hai cái tôi 511 rồi. Tôi nói, tôi hiểu rồi, những người ở lại vòng trước sẽ là kẻ giết người tiếp theo. Tôi sẽ giết tất cả mọi người để thoát khỏi chu kỳ này, đúng không? Hắn gật đầu, biến mất trước mặt tôi không biết hắn là ai, nhưng chắc chắn không phải người. Tôi cũng không biết tại sao lại có chu kỳ như vậy, nhưng có lẽ nếu tôi thắng, tôi sẽ biết câu trả lời. Tôi thu dọn đồ đạc trên mặt đất, chạy về phía ký túc xá, tôi nhất định sẽ thắng.